Hello, we are in Ho Chi Minh City and I'm going to do some black and white photography with my Leica M6 and Ilford HP5. Come on! Thank you.
cho người. Từng ánh mắt vui, từng câu ấm lòng, từng câu thương yêu hằn trên môi. Tôi xin mua lại căm thù, tôi xin mua lại lao tù. Bằng những cánh hoa cài trên áo người, bằng đôi tay non còn xuống máu. Tôi dâng anh vạn chân tình, tôi dâng em chọn tim mình. Đời sống sẽ vui giàu ta có nghèo, người vui cho ta cùng vui theo. Ta sẽ chia hoa tàn, tình yêu cho anh em già mau. Ta sẽ chia hoa tàn, tình thương cho bao quê hương. Tôi chia em chọn khó khăn. So this was some street photography here in Ho Chi Minh City. I hope you enjoyed it. See you next time. Bye.